Both eyeball closer to each other. Có phải là khi mà mọi người nhìn xuống, đưa cái phần trong mắt nhìn xuống thì nó sẽ vào mũi đúng không ạ? See like this. Như thế này. Tip of the nose. Đấy, mình sẽ nhìn vào điểm chóp Okay. mũi. So first is nose. Thì điểm nhìn đầu tiên sẽ là mũi. Second. Điểm thứ hai. Trên. Ngón tay chân, thumb. Yeah. Thumb. Okay. Đó là ngón tay. Third. Thứ ba. Thumb. Yeah. You can call it as a toe or feet. Mọi người có thể nhìn chân và nhìn ngón chân đều được. Okay. Fourth. Thứ tư là gì? Navel. Yeah. Ning zone. Nhìn rốn đúng không? Okay. Navel. Fourth is navel. Fifth. Thứ năm là gì ạ? Nhìn lên. Up. Six. Số 6. Not xuống. Không xuống. You know. Phải trái. Yeah. In which pose you mean xuống? Trong tư thế nào mọi người nhìn xuống? In which pose? Trong tư thế nào mọi người sẽ nhìn xuống hả? Yeah. Those are right. So không nhìn xuống, nhìn chân or nhìn mũi chân. Chỉ có nhìn chân và nhìn mũi chân chứ không có nhìn xuống. Nhìn mũi chân. Okay. So what is next? Thế thì tiếp theo sẽ là gì? Điểm nhìn tiếp theo là gì? Nếu không phải là nhìn xuống. Trái phải. Five, trái. Okay, right and seven left. Then Còn gì nữa next, không ạ? Tiếp theo. tay, Tay. hand. One more. Một điểm nữa là điểm nào? Mắt nhìn, mắt bạc. Mắt nhìn mắt ba là điểm giữa hai chân mày. Okay. See like this. Như thế này. Up. So in between your eye. Điểm nhìn cuối cùng sẽ là giữa hai chân mày. Okay, now these 2 points will not apply for beginner or in therapy. Ở trong hai cái phần mà thầy vừa dạy mọi người là Vinyasa và Tristana nó sẽ không được áp dụng với những người nào mới bắt đầu đấy ạ, mới bắt đầu luyện tập hoặc là ở trong phần thiền. Not for beginner. Trị liệu ở trong trị liệu. Okay. Phần thiền không dành cho những người mới bắt đầu. Why? Tại sao? Tại sao? Okay, all of you try to nhìn mắt back. Try everyone. All of you look in between Mọi your người eyebrow. thử nhìn vào giữa hai chân mày đi ạ. Thử nhìn, Try to look. cố gắng nhìn. How you feel? Mọi người cảm thấy thế nào ạ? Little dizzy, right? Cảm thấy hơi chóng mặt không ạ? Yeah. Căng So bừng. if you're practicing, that time you already feel tired. But if I tell you to look in between your eyebrow, so you will feel more tired. That's why this will not apply for a beginner or for therapy. Bởi vì là khi mà mọi người luyện tập tự bản thân mình luyện tập và mình đã cảm thấy mệt rồi, và bây giờ thầy lại yêu cầu mọi người phải nhìn vào mắt ba nữa, mọi người sẽ càng cảm thấy mệt hơn. Đấy là lý do vì sao mà thầy nói rằng là hai cái phần này nó sẽ không áp dụng cho những người mới bắt đầu hay là luyện tập trị liệu. Okay, so this thing you have to follow when you practicing Ashtanga. Và đây là những phần mà mọi người cần chú ý và cần thực hiện khi mà mọi người trong quá trình mọi người luyện tập Ashtanga. Okay, next, when we have to follow Vinyasa and when we have to follow Tristana. Khi nào thì mọi người cần thực hành Vinyasa và khi nào mọi người cần thực hành Tristana? Can you guess? Mọi người đoán xem ạ. Khi chuyển động thì sử dụng When we make a movement, so we use Vinyasa. Yes, when we are moving or going in the pose or coming out from the pose. Khi mà mình bắt đầu vào tư thế và thoát ra khỏi tư thế thì mình sẽ sử dụng Vinyasa. giữ thế thì mình And sử dụng điểm nhìn. Tristana you have to use when you holding the posture. Và Tristana mọi người sẽ sử dụng khi mọi người giữ tư thế. Okay, ví dụ, I have to go in Timbing. Bây giờ thầy thực hiện tư thế chiến binh. So, how I will go in the Timbing? By using my breath and movement. Thì bây giờ thầy làm thế nào để có thể sử dụng cái phần hơi thở kết hợp chuyển động để thực hiện tư thế chiến binh, để vào tư thế chiến binh. Okay, so breath and movement, that is a Vinyasa. Và hơi thở kết hợp chuyển động ở đây nó gọi là Vinyasa. Okay, see like this. Như thế này. This is breath and movement. Đây là Vinyasa, hơi thở kết hợp chuyển động. Then hít vào. Okay, I use Vinyasa to come in the Timbing. Vừa rồi là thầy sử dụng Vinyasa để vào tư thế chiến binh. Now, Tristana. Bây giờ đến Tristana. So what is first point Tristana? Đầu tiên là gì ạ? Điểm chú ý đầu tiên của Tristana là gì ạ? Định tuyến alignment. Alignment. So you have to check alignment. Bây giờ mọi người phải kiểm tra định tuyến của tư thế. Hai là gì? Số 2 là gì ạ? Thở. So what kind of thở is here? Thì hơi thở đây là gì ạ? Lúc nãy thầy vừa nói hơi thở là gì ạ? Hít vào giữ, Giữ, thở thở ra giữ.
Okay, so ở đây hít vào giữ. Then what is next point? Cuối cùng là gì ạ? Nhìn. Điểm nhìn. So ở đây nhìn ở đâu? Tư thế này nhìn vào đâu ạ? Nhìn thẳng. Nhìn thẳng. Nhìn ngón tay cái. Okay. Nhìn ngón tay cái. So when you remember this thing, then only when you're practicing you can focus. Khi mà mọi người đã nhớ hết tất cả những điểm cần lưu ý như vừa rồi, trong cái quá trình luyện tập mình sẽ luyện tập một cách tự nhiên và thoải mái nhất. Okay, now there are 6 series. Và ở đây có 6 chuỗi. Okay, first one called as a primary series. Chuỗi đầu tiên nó gọi là chuỗi primary series, là chuỗi cơ bản. That one is second one is intermediate series, Chuỗi thứ hai sẽ là chuỗi trung bình, cấp độ trung bình. and third is advanced series. In third, there are 4 parts. Và trong chuỗi thứ ba nó sẽ là chuỗi nâng cao, và chuỗi nâng cao này sẽ bao gồm 4 phần. And when you will practice first, second, this advanced series, you will feel that you are doing circus. Có thể là mọi người sẽ cảm thấy khi mà mọi người luyện tập cái chuỗi thứ ba ấy, mọi người sẽ làm theo hình vòng tròn. Okay, but there is not like a circus. Thế nhưng mà nó cũng không hẳn là như thế. Okay, because it is too advanced and it has lots of movement. Nó là phần nâng cao và có rất nhiều chuyển động kết hợp. Okay. Now see the next. Tiếp theo, I think everyone know this. thầy nghĩ là tất cả mọi người đều biết cái phần này đúng không ạ? Biết cái chuỗi này đúng không ạ? Biết. Yeah. This is a sun salutation. Đây là chuỗi chào mặt trời A. And this is as a warm up for Ashtanga series. Và đây là phần khởi động của chuỗi chào mặt trời, của Ashtanga, của chuỗi Ashtanga. In Ashtanga, we don't have any specific warm up. We using sun salutation as a warm up. Trong chuỗi Ashtanga thì mình không sử dụng bất kỳ một cách khởi động đặc biệt nào, mà mình sử dụng chuỗi chào mặt trời là một bài khởi động trước khi bắt đầu. This is B. Đây là Ashtanga B. What is different between A and B? Mọi người có thấy cái sự khác biệt giữa chuỗi Ashtanga A và Ashtanga B không ạ? We have Chingbin Mình có tư thế chiến binh and one chair. và mình có một tư thế cánh ghế. Okay. So in this, when you're practicing, all the posture you can do with alignment, but Chingbin is difficult to come in alignment during the flow. Trong cái quá trình mà mọi người luyện tập ấy, thì tất cả các tư thế ở trong cái chuỗi Ashtanga B này mọi người có thể dễ dàng thực hiện theo đúng định tuyến. Tuy nhiên mình rất là khó để thực hiện cái tư thế chiến binh một này đúng định tuyến khi mà mọi người di chuyển trong cái chuỗi này. Okay. So I will little explain you about Thế nên thầy sẽ giải thích một chút về cái định tuyến của tư thế chiến binh. First, before that, everyone know why this pose is known as Chingbin Mo Thai Ba. Mọi người có biết lý do vì sao mà tư thế này có 3 biến thể là tư thế chiến binh 1, tư thế chiến binh 2 và tư thế chiến binh 3 không ạ? Anyone know that tại sao Chingbin Mo Thai Ba? Mọi người có biết không ạ? Tại sao nó lại được gọi là chiến binh 1 hay 3? Okay. Who don't know? Tay lên. Những ai không biết thì giơ tay lên. Không biết, right? Okay. So I just explain you. Thế bây giờ thầy sẽ chia sẻ một chút nhá. What is Chingbin? Chiến binh là gì? Chingbin là gì? Người chiến binh thì như thế nào ấy ạ? Mạnh mẽ. Yeah, strong or warrior. Hoặc là như một chiến Okay. gọi là một chiến thần ấy ạ. What is the work of warrior? Và thế thì bình thường những người chiến binh phải làm gì? Fight, right? Chiến đấu đúng không ạ? Fight or protect, something like that, right? Phải chiến đấu hoặc là bảo vệ một cái gì đó đúng không ạ? Okay. So Vizu, I am a Chingbin and she is my enemy. Bây giờ thầy là chiến binh còn em là kẻ thù thầy. Okay. So this is Chingbin mode. Đây là chiến binh 1 đúng không ạ? So this is my Đây là thầy. position of fighting. Đây là tư thế chuẩn bị để chiến đấu. Second, Tư thế số Chingbin 2, hai. chiến binh 2. I am aiming my target to kill the Bây enemy. giờ thầy đang nhắm đến em để chuẩn bị giết. Okay. Yeah. And third, Tư thế I số will 3. kill it. Bây giờ thầy đang giết em. Okay. That's why these have sequence like Chingbin, Mod, Hai, Ba. Cái phần vừa rồi mà thầy chia sẻ là lý giải vì sao mà có chiến binh 1, chiến binh 2, chiến binh 3. Ok. Okay. Yeah. Okay. Now see, whenever you practicing Chingbin, for beginner, it's very difficult to put their both hip in one line. Khi mà mình luyện tập tư thế chiến binh ấy, cái vấn đề khó nhất của mọi người là làm thế nào để có thể để hai mông thăng bằng. Have you seen that? Mọi người có biết không ạ? Có đã nhìn thấy bao giờ chưa? If you're not putting your both hip in one line,
So maybe, not sure, maybe it can cause sciatica pain. Có một vài người ạ, khi mà họ cố gắng để hai lưng cân bằng thì có thể là họ sẽ bị đau thắt lưng. Okay. Ví dụ, this is a final position. Đây là tư thế cuối cùng, tư thế chuẩn của tư thế chiến binh. Both heel in one line. Hai gót chân thẳng hàng. Okay. But for beginner, the distance between both legs is less and heel is not in one line. Và với những người mới bắt đầu ấy, thì thông thường là gót chân của họ sẽ không ở trên đường thẳng được, mà thường họ sẽ để như thế này, như ảnh thấy như hình. Tại sao? Tại sao như thế? Because when you will keep your seat, ví dụ, I keep my both heel in one line. Ví dụ thầy để hai gót chân trên một đường thẳng. So if my hip is not flexible, difficult to keep my both hip in one line. Nếu như hông của thầy không đủ mềm dẻo thì thầy rất khó để có thể giữ hai hông trên một đường thẳng. Okay. So that's why I will use first one. Đấy là lý do vì sao mà thầy cần phải thực hiện cái số 1. Okay. So less distance in between both heel. Bây giờ mọi người nhìn cái phần khoảng cách giữa hai gót chân. So I will take it out. Thầy sẽ di chuyển gót chân ra ngoài. Okay. Before it was here. Đầu tiên là ở đây đúng không ạ? Trên một đường thẳng. Now I will take it little out. Bây giờ thầy di chuyển ra ngoài Okay. một chút. Now when I will practice, my both hip will be in one line. Không Thì lệch. khi mà thầy luyện tập thì hai hông của thầy sẽ được giữ cân bằng. Got it, everyone? Thầy hiểu không ạ? Yeah. Now see, if when I will tell you do single posture, it become easy to come in alignment. Khi mà thầy yêu cầu mọi người thực hiện từng tư thế một thì mọi người rất dễ để có thể thực hiện đúng tư thế. Yeah. But when you will practice in the flow or in the sequence, that time very difficult to come in the alignment. Thế nhưng khi mà mọi người thực hiện theo chuỗi thì thực sự là rất là khó để có thể thực hiện theo đúng định tuyến. Maybe you have experienced this. Có thể là mọi người cũng đã có cái trải nghiệm tương tự trong quá trình luyện tập rồi. Because when you do individual, you have the time to come in the position. Khi mà mọi người thực hiện từng tư thế nhỏ lẻ một thì mọi người sẽ có thời gian để điều chỉnh tư thế để vào tư thế một cách chuẩn xác nhất. But when you are in the flow, you don't have enough time and you are doing posture one by one, back to back. Và tuy nhiên khi mà mọi người thực hiện chuỗi thì mọi người sẽ không có đủ thời gian để có thể điều chỉnh tư thế. Okay, so that's why today we will learn that also, that how to focus when you in the flow. Và trong buổi ngày hôm nay thì thầy cũng sẽ chia sẻ với mọi người cái cách thức để mình có thể luyện tập trung trong cả một chuỗi dài. Okay, so before practice, first we will fix our chin binh. Trước khi mà mình vào chuỗi thì mình sẽ thực hiện tư thế chiến binh và điều chỉnh cho nó chuẩn xác nhất trước đã. Okay, ready everyone? Mọi người chuẩn bị sẵn sàng chưa ạ? Ok. Okay.